Điểm mạnh của em chắc là vẫn còn thiếu rất nhiều, nhưng điểm yếu thì chắc em có thừa. Dưới của đồng chí Tiến là gần 100 cán bộ chiến sĩ cấp dưới. Bạn Tiến sống ở trong môi trường quân đội, cho nên là có khuôn khổ, có quy định rõ ràng. Cho nên là có muốn đi làm việc gì, ở đâu đi chăng nữa thì cũng vẫn trong khuôn khổ đó. Và có rất nhiều cán bộ lãnh đạo chỉ huy, đặc biệt là cấp trên có kèm cặp quản lý. Cho nên là riêng về cái tiêu chí mà bạn Thảo đưa ra thì cứ yên tâm. Em tên là Đặng Thị Thu Thảo, hiện tại em 25 tuổi và em đang là kế toán của công ty trách nhiệm hữu hạn Diên Sơn Việt Nam. Rồi, em quê ở đâu? Dạ em quê ở Nam Định nhưng mà em sinh ra và lớn lên ở thành phố Hồ Chí Minh. Mình ở quận mấy? Dạ em ở quận Gò Vấp. Rồi, mời bạn trai. Lời đầu tiên cho em xin gửi lời chào đến toàn thể các quý vị khán giả cũng như là anh Quyền Linh và chị Cát Tường và những ai đang theo dõi chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò. Tên em là Trần Văn Tiến, sinh ra và lớn lên ở Bắc Giang, hiện nay đang sống và làm việc công tác tại Củ Chi. Và tuổi thì em sinh năm 91, nhưng mà nói chung là đấy là ngày tính tuổi đi học, nên tính tuổi mà để lấy vợ là tính tuổi 90. Công việc của em là gì? Thì em hiện nay đang giữ chức vụ là chính trị viên phó đại đội, làm công tác đảng công tác chính trị trong quân đội. Tức là phòng công tác chính trị. Bộ phận này quan trọng lắm nha em. Mà em ở Củ Chi hả em? Vâng. Vậy là gần Gò Vấp rồi. Rồi, cũng nhanh. Mời bạn gái giới thiệu điểm mạnh, điểm yếu của em. Dạ điểm mạnh của em thì em nghĩ rằng em là người hòa đồng, vui vẻ và suy nghĩ đơn giản. Em biết nấu ăn nhưng mà nấu ăn không có được ngon lắm. Rồi, mời bạn trai. Điểm mạnh, điểm yếu của em là gì? Điểm mạnh của em chắc là vẫn còn thiếu rất nhiều, nhưng điểm yếu thì chắc em có thừa. Điểm mạnh thì cơ bản là những người trong quân đội tính tự lập là rất cao, và cái bản lĩnh sống thì cơ bản là giản dị, và đặc biệt là cũng biết nấu ăn, làm được nhà là con trưởng. Em gái thì hiện nay đã đi lấy chồng rồi, còn mỗi em thì cơ bản là về nhà mình vẫn thường xuyên là nấu ăn và dọn dẹp nhà cửa. Hiện giờ em đang ở với ai? Thưa chị là hiện nay em đang ở trong đơn vị ạ. Ở trong đơn vị. Vâng. Bao nhiêu lâu em mới về Bắc Giang một lần? Là em vừa về Bắc Giang cách đây ngày hôm qua. Con gái có biết Bắc Giang không? Dạ em chưa có dịp về Bắc Giang. Anh giới thiệu sơ Bắc Giang từ đâu tới đâu, ở đâu cho em gái em kia biết luôn đi. Nếu mà có dịp thì em sẽ đưa về đấy để cho biết luôn chứ không phải cần giới thiệu. Ở Bắc Giang có cái địa điểm gì đẹp không anh? Có con người đẹp, tâm hồn đẹp, tính cách đẹp. Bây giờ mình nói một chút xíu về tình trường đi. Lúc mà đang là học viên, đang đi học. Đó lâu rồi đúng không? Vâng. Mối tình nó sâu đậm không? Cũng được anh ạ. Cũng được hả? Nhưng lý do tại sao chia tay? Em vào đây thì sau khoảng độ 1 tháng thì cô ấy bảo chia tay. Nhưng mình phải chấp nhận thôi, mình đã xác định là đi theo con đường bộ đội, mình không thể lựa chọn được cả hai. Nhưng mà bây giờ là công việc của em là mình là ở lập nghiệp trong này luôn đúng không em? Vâng. Em muốn bao lâu thì mình lấy vợ? Ở nhà ấy, thì bố mẹ cũng bảo là cưới liền. Có cưới liền Có là luôn. cưới liền. Vâng. Cưới người như thế nào? Cao thì khoảng độ 1m6 đổ lên. Và Em cao bao nhiêu? Dạ em thấp lắm chưa, có 1m76 ạ. Ví dụ người phụ nữ thì em thiên về theo kiểu truyền thống hơn. Truyền thống hơn. Vâng. Là một người phải có đạo đức. Thì ai cũng có đạo đức Đạo hết. đức là sao anh? Thì là cơ sao? bản này, theo đọc cũng như mình biết thì đạo đức là nguồn gốc của hạnh phúc, cũng như là để giữ ấm được cái tình cảm gia đình. Mời bạn gái bây giờ em giới thiệu đi, tình trường của em thì sao? Khoảng 3-4 năm thì em cũng không có quen ai. Tại vì em cũng mong muốn là tìm người phù hợp với mình, vừa đi học vừa đi làm á. Thành ra là em cũng không có thời gian để mà tìm hiểu nhiều. Rồi bây giờ thì mình mong muốn tìm một cái người bạn trai như thế nào? Chững chạc, chín chắn và không gia trưởng, không có tính lăng nhăng. Tại vì em không có thích người lăng nhăng. Về ngoại hình em có yêu cầu gì ở bạn trai không? Cao 1m75, sáng sủa, Sáng sủa, tối sủa, khuya sủa cũng được. đẹp trai cỡ Trần Bảo Sơn là được rồi anh. Này cao hơn Trần Bảo Sơn nha. Còn có tiêu chuẩn gì nữa không để chị qua chị coi mặt? Em không thích người ích kỷ với lại lười biếng thì em cũng không thích lắm. Làm trong quân đội sao lười biếng được? Anh nói anh đi về anh tự nấu ăn đồ này kia, làm việc nhà luôn đó. Mình nấu ăn không ngon anh nấu mình ăn luôn là được rồi. Dạ được rồi chị. Dạ chị ạ. Được. Bây giờ tiếp hôn nhân là mình ở Củ Chi luôn hả em? Ở trong quân đội luôn đúng không? Vâng, em xác định nếu mà thuận lợi thì em sẽ ở trong Nam luôn. Và mua đất, mua nhà. Đúng rồi. Mình có cái điểm gì không thích ở người bạn gái không? Yêu cầu của em cũng đơn giản thôi, người bạn gái là người có đạo đức là được.
Nãy giờ bên này người ta vẫn cứ đang băn khoăn cái đạo đức á, nó bị rộng Thế là quá. nó chung quá, nó rộng Bây giờ quá em muốn em muốn cô động lại là những cái điều gì em cần. Có lễ phép và hiếu thảo với bố mẹ, Rồi. biết trên biết dưới, biết đối nội đối ngoại. Kiểu cái thời gian công tác ở trong đơn vị, em là bên chỉ huy nên là thời gian nó sẽ rất nhiều trong đơn vị. Có tuần em trực, có tuần em nghỉ. Do cái điều kiện phải hiểu, tại vì trong quá trình yêu một người bộ đội, người ta phải biết chấp nhận, hiểu được người đó. Vì đặc thù công việc mình không thể lựa chọn được. Ngược lại những lúc em rảnh rỗi thì em phải dành hết tâm sức cho gia đình, cho vợ con mình, buổi tối thì yêu thương vợ con là được rồi. Vâng, thì buổi tối nếu có thời gian rảnh, mặc dù không được nói chuyện nhiều nhưng em sẽ hỏi thăm và động viên nói chuyện về thường ngày. Coi như là phải thông cảm và sẽ chia. Và bên gái thì cũng chỉ yêu cầu miễn là trong lòng em, trong tim em chỉ có một mình cô không thích lăng nhăng, không được nghĩ ngợi lung tung, ý là như vậy đó, được không? Tâm bộ đội thì thường thường cực kỳ trung thủy. Chắc không? Vâng, từ xưa đến nay. Từ xưa đến nay luôn hả? Vâng. Em có tính gia trưởng không? Tính gia trưởng thì em không có. Trong gia đình em ấy thì bây giờ còn mỗi em. Đôi khi bố mẹ bảo là không quan trọng là có ở cùng bố mẹ hay không, mà quan trọng bố mẹ vào cuộc sống của hai đứa sau này nó có ổn định hay không. Nó có hạnh phúc hay không là được ha. Ngoại Rồi. hình là ổn. Anh sẽ qua xem Suy nghĩ đàn chín gái chút chắn. xíu nào. Dạ, em chào anh. Chào em gái. Em ơi, những cái lúc mà thí dụ như ngày Valentine nè, ngày 20 tháng 10, ngày 8 tháng 3, người yêu em, chồng em phải đi trực suốt gì đó, em thấy như sao? Buồn. Thì cũng có một chút tủi thân á chị, nhưng mà sau đó thì cũng không sao đâu. Nếu như mà anh đó có thể là có gì đó bù đắp thì cũng không sao. Đúng rồi. Miễn sao có bù đắp là được, đúng không? Dạ. Nói suy nghĩ thế cũng thoáng. Dạ. Anh chỉ lo một điều đó thôi. Nãy giờ mình nói gì anh nghe hết rồi đó. Dạ. Để anh suy nghĩ bên kia coi sao ha. Dạ. Mình cũng cần thêm tham khảo thêm ý kiến của người thân. Hôm nay em có đi với ai không? Dạ, hôm nay em đi cùng đồng nghiệp của em. Chào anh Quyền Linh, chào chị Cát Tường và chào các bạn ở đây. Em là đồng nghiệp của Thảo. Em thấy là tất cả các tiêu chí của anh bên này rất là phù hợp với Thảo. Thảo thì là một người hiền lành, nhút nhát nữa, nên vậy hy vọng là nếu mà Thảo có làm sai điều gì thì anh đừng có quát nó. Nó hay khóc lắm. Thảo ơi, chị thấy anh bên này rất là phù hợp với em. Anh đó biết nấu ăn, biết dọn dẹp nhà cửa. Theo chị thấy là anh đó chững chạc đó, nên vậy chị thấy ok. Thì ra là những người đàn ông biết nấu ăn, dọn dẹp nhà cửa là những người đàn ông chững chạc. Chững chạc đúng đó, mấy người vậy chững chạc. Quét nhà, lau nhà, rồi giặt quần áo, lo cho con chững chạc lắm. Anh cũng vậy rồi. Rồi, em đi với ai? Báo cáo anh là em đi với thủ trưởng cũng như các anh em trong cùng đơn vị. Rồi, chào đón các anh. Xin chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường. Dạ. Xin chào tất cả các quý vị đại biểu trong trường quay, đặc biệt là đại diện bên nhà gái. Tôi tên là Dương, đồng nghiệp cùng với bạn Tiến. Trước mắt thì tôi thấy hai bạn rất là xứng đôi. Thì xin nói với bạn Thảo về bạn Tiến thế này. Bạn Tiến sống ở trong môi trường quân đội, đặc biệt bây giờ là chính trị viên phó đại đội, chuyên môn đi làm công tác tư tưởng, giáo dục, động viên cán bộ chiến sĩ trong đơn vị mình. Mà dưới của đồng chí Tiến là gần 100 cán bộ chiến sĩ cấp dưới. Bạn Tiến sống ở trong môi trường quân đội, cho nên là có khuôn khổ, có quy định rõ ràng. Cho nên là cũng muốn đi làm việc gì, ở đâu đi chăng nữa thì cũng vẫn trong khuôn khổ đó. Và có rất nhiều cán bộ lãnh đạo chỉ huy, đặc biệt là cấp trên, có kèm cặp quản lý. Cho nên là riêng về cái tiêu chí mà bạn Thảo đưa ra thì cứ yên tâm. Bây giờ thì chúng ta sẽ gặp mặt nha. Quan trọng là rung động con tim thôi. Kéo màn lên. Dạ, em cảm ơn anh. Dạ. Sao hoa rồi thêm quà là sao? Hoa là để cắm, còn quà là để ngắm ngày mai làm kỷ niệm. Dạ, chào anh ạ. Không biết là cái cảm nhận đầu tiên của anh về em là như thế nào? Lần đầu tiên nhìn em ấy, là một người con gái đẹp. Nếu như mà em với anh hẹn hò thì anh có thể sắp xếp thời gian được hay không á? Thì thời gian thì cơ bản là cũng thoải mái. Ví dụ một tuần thì không thể gặp được cả tuần, nhưng mà ví dụ một tuần cũng thể gặp được 1-2 lần. Anh thường lên chơi, nhưng mà chơi chủ yếu là đối diện với chỗ Ủy ban Nhân dân quận Gò Vấp, đường Quang Trung, ra đường Phan Văn Trị chơi ngoài đấy thôi.
Tại vì nhà anh có các bác ở chỗ đấy thì hay lên chơi, từ chỗ anh mà chạy lên chỗ em thì nó cũng gần. Nếu mà anh xác định hẹn hò thì khoảng bao nhiêu lâu thì anh nghĩ đến chuyện kết hôn? Tính đầu năm hoặc cưới năm. Nhưng mà tương lai thì anh cũng xác định là ở trong miền Nam hay là ở Bắc Giang? Tương lai thì xác định vợ ở đâu thì mình ở đó. Tại vì cơ bản là bố mẹ anh đây cũng rất thoải mái. Tại vì một nửa họ ngoại nhà anh ở trong Nam. Anh có muốn hỏi thêm gì về em không? Nãy giờ em hỏi anh không à? Anh hỏi em là trong quá trình yêu nhau mà gặp khó khăn thì em nghĩ đến cái điều gì? Nên im lặng hay là nói chuyện tiếp? Em không thích con trai im lặng. Tại vì em nghĩ là im lặng không có giải quyết được vấn đề gì hết. Em nghĩ là nếu mà muốn giải quyết một cái mâu thuẫn gì đó thì nên nói chuyện trực tiếp với nhau thì nó sẽ hay hơn. Ví dụ như anh không thích em điểm gì đó thì anh có thể là nói trực tiếp ra. Thì lúc đó thì mình mới biết để mình sửa. Vâng. Mình thì cũng thích một khi mà đã giận nhau thì nên nói chuyện với nhau. Chứ không bao giờ mình đừng có im lặng tự rời xa nhau thôi. Cũng không giải quyết được vấn đề gì cả. Mình định xây nhà, sinh con cái thế nào em trai? Thì xây nhà thì chắc là phải tổng lực để xây. Ở đất Củ Chi nó cũng em thấy bình thường, không đến nỗi nào lắm. Thì mình có thể mua lớp xây nhà được, chứ ở đất thành phố Hồ Chí Minh giá nó cao, đôi khi mình làm chưa đủ lực. Thì Củ Chi cũng là thành phố Hồ Chí Minh vậy. Nhưng mà đấy gọi là bên ngoại ô. Quan trọng là giữ nhà như thế nào thôi anh. Có nhà là vui rồi. Quan trọng cái tình cảm sống với nhau, nó có tình cảm hay không. Tức là mình phải định hướng tương lai có nhà thế nào nè. Hợp lực Thì với nhau. em cũng nghĩ như vậy. Cả hai người cùng có mục tiêu phấn đấu trong tương lai, chứ không phải là chỉ có một mình anh hoặc là chỉ một mình em. Từ lần đầu khi nói chuyện với em ấy, thì anh nói chung là em là một người con gái cũng tuyệt vời. Anh chỉ biết nói vậy thôi, còn không biết nói gì hơn. Tất cả mọi lời nói cô gái sẽ thể hiện trong lúc bấm. Bấm hay không bấm là quyền của các bạn. Bây giờ ta nhắm mắt lại một lần nữa, chiêm nghiệm lại những gì đã trôi qua nãy giờ, xem người đó có thuộc về mình hay không. Chuẩn bị. 1 2 3. Hết thời gian. Tay luôn nào. Trái tim đã cùng chung nhịp đập. Bắt đầu từ ngày hôm nay, bạn gái thấy thế nào? Em cảm giác là bạn cũng rất là chững chạc. Thôi, ta định hướng cho cả trăm người luôn mà. Nào, hôn vào má. Đấy, đơn giản thế. Thì ngoại hình cũng khoảng 1m6 trở lên, tại vì cao hơn em là được. Nói chung là vừa người, không mập quá, không ốm quá. Tính cách thì phải chín chắn, trưởng thành và sống phải có trách nhiệm. Phải biết tự giác, tự ý thức á. Ví dụ như trong công việc gia đình thì ví dụ như sau này có tiến xa được á, ví dụ như thấy vợ bận làm cái này hoặc là vất vả quá thì phải tự giác, tự ý thức để làm chứ không cần Em tên là Võ Xuân Hằng, năm nay em 32 tuổi. Hiện tại thì em đang sinh sống và làm việc tại Bình Dương ạ. Em làm nghề gì? Dạ em làm nhân viên phòng nhân sự của một công ty sản xuất ạ. À vậy đó hả? Làm ở Bình Dương? Dạ. Sống ở Bình Dương luôn? Dạ đúng rồi ạ. Mời nhà trai. Dạ em chào anh Quyền Linh, chào chị Hồng Vân. Chào cưng. Chào quý khán giả và bạn nữ bên kia hàng rào. Em tên là Nguyễn Văn Cường, năm nay 32 tuổi. Em đến từ quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh. Cường làm gì? Dạ công việc của em là tôi vẫn nhớ mỗi khi em đối diện, ánh mắt nhìn với góc độ đường cong, lòng xốn sang khi quỹ tích xoay vòng, hồn tôi để giao em đường tiếp tuyến. Anh Linh có đoán được em là người gì? Anh Linh có thấy điểm từ khóa trong bài thơ không? Giáo viên hả? Dạ đúng rồi anh Linh ạ. Em là giáo viên toán lý, đồng thời là trưởng phòng của công ty cổ phần giáo dục công nghệ ạ. Thôi vậy hay rồi đó. Dạ. Vô đề hay đó. Dạ. Hai bạn này cùng tuổi, em thấy hay không? Dạ có. Hay mà ha. Dễ thương đó. Dạ. Ưu điểm khuyết điểm của nhà gái là gì? Ưu điểm của em là tính cách của em rất là tự lập. Em sống thì giàu tình cảm và em rất là yêu thương động vật ạ. Em thì người yêu thì em chưa có, nhưng mà chó thì em có cả chục con. Chó thì em có cả chục con. À chó có cả chục con nha. Mình có khuyết điểm gì không cưng? Dạ em thì em cũng hay quên lắm ạ. Nhiều khi đi ngoài đường á, có người chào em á, thì nhiều khi em nhận ra họ. Đến khi mà họ gặp em, họ chào lần thứ 3 luôn, xong em mới ngờ ngợ là hình như là mình có biết người này. Vậy mà nhiều khi tới bây giờ là em cũng nhớ ra là em quen họ như thế nào, họ là ai luôn.
là hay quên hay đặng trí chút Nhiều khi xíu đàn thôi. ông thấy tủi thân dễ sợ. Phụ nữ hay nói người yêu chưa có, nhưng chó em có rồi. Chó có cả chục con. Thì bởi vì mới khổ. Cũng Vậy sẵn luôn mình nói về người đau yêu khổ đi. thiệt. Mình đã có mấy người yêu. Thật ra thì em cũng có trải qua 2 mối tình rồi. Thật ra thì em thấy nó cũng chưa có sâu sắc lắm. Tại vì trước đây á, thì em tập trung vào trong cái vấn đề công việc và gia đình quá nhiều đi, cho nên là em cũng hơi hời hợt với lại cái thế giới xung quanh quá. Thì có thể là mình đã bỏ lỡ qua quá nhiều cơ hội rồi. Thì nay thì em đến với chương trình thì rất hy vọng là mình có thể tìm được một mạch ghép hoàn hảo cho mình, để mình có thể hai bên có thể tìm hiểu và tiến xa hơn trong cái mối quan hệ. 2 mối tình kia là chỉ là nhẹ nhàng thôi? Thì mối tình đầu tiên của em á thì cũng lâu rồi chị, cách đây cũng khoảng 6-7 năm về trước rồi. Còn mối tình gần nhất thì cách đây khoảng 1 năm thôi. Tụi em thì quen nhau cũng được gần 1 năm. Nhưng mà tại vì tính cách của em á thì em cũng khá là trầm tính á, ít nói. Bạn ấy thì cũng giống như em, cho nên là có thể là hai bạn chưa có biết cách để giải bày tâm tư với nhau nhiều hơn, cho nên là mình không có tiến xa được trong cái mối quan hệ đó. Đó là mời nhà trai ạ. Dạ, về ưu điểm của em á thì tính em dễ thương, hòa đồng, thân thiện, vui vẻ và rất là trung thực. Còn về điểm yếu thì em cũng ít nói, với lại có nhiều khi đôi khi mình làm việc quá nhiều đi, nên có những lúc em hơi bị mất cân bằng cuộc sống. Nên đến em thấy rằng là có lẽ do cũng cô đơn quá, nên là mình cứ lao vào công việc nhiều á. Nên bây giờ là quyết định đến chương trình này, mong chương trình tìm được một nửa yêu thương của mình để mà không còn cô đơn nữa, cuộc sống em nó cân bằng một cách trọn vẹn. Dễ thương. Hai bạn có cái mong muốn giống nhau ghê luôn á. Dạ. Nhưng mà bên đó là có mấy mối tình rồi. Dạ, từ xưa đến giờ em đã chưa có tình nào. Chưa có tình nào? Chưa có. Thầy giáo người ta chưa có mối tình nào? Thầy. Dạ. Thầy chưa có mối tình nào luôn á hả? Chưa có. Nói về mối tình chính thức thì em chưa có mối tình nào. Dạ. Lúc mà sinh viên thì em tính lúc đó nó quá nhát đi, không được như bây giờ, mình dạng bây giờ. Hồi xưa em quá nhát. Cũng tạo áp lực cho nhà gái tôi ghê chứ. Nói chung á là em phải là cái người mà gọi là hướng dẫn đó. Nhưng mà lỡ như em thích người chủ động hơn em thì sao? Đó, nghe chưa? Dạ, thầy, dạ. cổ thích người chủ động. Bây giờ ta chủ động được rồi nè. Thì đó, chút xíu thầy phải chủ động, nghe chưa? Dạ, yên tâm. Chị yên tâm. Dạ. Nha. Không phải là em không có mối tình nào mà em thiếu kinh nghiệm đâu chị. Dạ, chưa chắc. Vậy là bây giờ thầy nói luôn đi. Thầy mong muốn cái một nửa của mình sẽ như thế nào? Thầy tưởng tượng, thầy ước mơ làm sao nè? Dạ, em muốn một mảnh ghép của em á là một bạn nữ về ngoại hình nó cao khoảng 1m6 trở lên. 6 trở lên. Tóc dài hay ngắn gì cũng được. Dạ. Về ngoại hình ưa nhìn, cái cảm tình là được. Với lại có công việc thu nhập là được. Dạ. Rồi còn em sao? Em nói cho thầy nghe đi, cái mong muốn của một nửa của em như thế nào? Dạ, em thì cũng đơn giản lắm. Thì ngoại hình cũng khoảng 1m6 trở lên, tại vì cao hơn em là được. Nói chung là vừa người, không mập quá cũng không ốm quá. Tính cách thì phải chín chắn, trưởng thành và sống phải có trách nhiệm, phải biết tự giác, tự ý thức á. Ví dụ như trong công việc gia đình thì ví dụ như sau này có tiến xa được á, ví dụ như thấy vợ bận làm cái này hoặc là vất vả quá thì phải tự giác, tự ý thức để làm, chứ không cần phải đợi vợ nhắc. Chào em gái. Dạ em chào anh. Em nói thích người không mập quá, không ốm quá hả? Dạ. Ví dụ hơi mập mập chút được không? Ông, tôi đề nghị mai mốt nói cái chữ mập ông đừng có nhìn cho tôi nha. Thấy chưa, mọi người thấy bạn kiếm chuyện không? Người ta nói bên đàn trai thôi cũng đi cài. Quay ra ống kính, nhìn ống kính đi. Tại sao có phải liếc qua tôi một cái rồi mới trở mặt qua bên kia? Bây giờ thí dụ nhà trai hơi mập mập chút được không? Dạ, trả lời đi cưng, trả lời tôi hỏi cho. tôi nhìn đây mà tôi hỏi nhà gái đó. Trả lời nhìn qua đi. kia mà ông dân bà chửi. Được Dạ, không? dạ mập xíu cũng được, nhưng mà không phải là mập quá, béo quá. Quan trọng là mình có sức khỏe là được ha. Dạ. Bây giờ là em không thích điều gì đàn ông? Em không thích bạn nam hút thuốc. Tính tình thì đừng có bảo thủ và khuôn phép quá. Thầy giáo nãy giờ dễ thương lắm, cởi mở. Bây giờ mình muốn một mẫu hình lý tưởng như thế nào? Em đeo kính cận. Em thì em cũng có ấn tượng với một số bạn nam bị cận giống em. Ai có ý kiến không? Thầy có cận không thầy? Không. Dạ em không. Thầy không cận. Không cận. Lấy kiến đeo vô. Lấy kính mát đây cũng được. Kính mát đeo cũng được.
Em thì cũng không có yêu cầu nhiều lắm về cái ngoại hình lắm, chủ yếu là tính cách của bạn có hòa hợp được với tính cách của em hay không. Em đi với ai vậy? Đáng lẽ là hôm nay em đến với mẹ em, nhưng mà vì một số lý do nên mẹ em không có đến được. Thì trước khi đến đây thì mẹ cũng nhắn nhủ là con gái đến chương trình thì cố gắng làm dẫn con rể về cho mẹ. Thôi coi như chị đại diện cho gia đình bên nhà gái nha. Ok, trai đi với ai? Dạ, hôm nay em đến với mẹ, chị dâu và thầy Minh, đồng nghiệp của em. Mẹ, chị dâu, thầy Minh nữa ha. Dạ. Rồi bây giờ đầu tiên mẹ đi. Thì đến đây để tìm dâu, cháu này cũng được, thôi hai đứa cho nhau một cơ hội đi. Đó mẹ đơn giản như xúc tích vậy đó. Thôi hai đứa bấm nút đi hai đứa ơi. Mẹ thấy được rồi đó. Rồi xin mời thầy Minh. Chào chị Hồng Vân. Dạ, chào thầy. Dạ, chào bạn nữ và các nhà gái. Anh muốn nói về em Cường, là một người đồng nghiệp, cũng là một người em. Thì trong công việc thì cũng rất là nhiệt tình, xông xáo và sống rất là tình cảm. Do cũng quá hiền từ đi, thì anh nghĩ hôm nay hai đứa đến với chương trình cũng là một cái duyên, một cái cơ hội. Anh nghĩ là hạnh phúc thì cần phải bổ sung cho nhau những cái khiếm khuyết. Em Cường sẽ vì quá là nhút nhát rụt rè, thì mong là em bổ sung những cái đức tính đó cho Cường để mà hai đứa có thể hạnh phúc hơn trong cái tương lai. Anh xin hết hai đứa nên cho nhau một cơ hội. Cảm ơn thầy Minh. Cảm ơn thầy. Bây giờ chúng ta sẽ mở rào để cho hai bên gặp mặt. Mở rào. Nhưng buổi gặp gỡ hôm nay anh có tặng em món quà. Dạ, cảm ơn anh. Em cũng có món quà muốn tặng anh. Em thì rất thích là xương rồng, bởi vì trong bất cứ tình huống khắc nghiệt nào thì xương rồng cũng luôn mạnh mẽ vươn lên. Dạ. Rồi em mở quà đi của thầy đi, coi là thầy tặng cái gì. Chai nước hoa phải không anh? Thì ở đây hy vọng là cái mùa này nó đặc trưng. Khi em sử dụng nó em sẽ nhớ đến người tặng. Mùa này đặc trưng. Chúng ta có thể trao đổi về cảm nhận lần đầu tiên mình gặp mặt đó. Qua cuộc trò chuyện của anh Quỳnh Linh và chị Hồng Vân thì bây giờ hai ta đã gặp đối diện với nhau. Thì em cảm nhận về anh như thế nào? Ấn tượng đầu tiên thì em thấy lúc nãy là được biết là anh là thầy giáo, thì em nghĩ là đúng chuẩn của thầy giáo luôn rồi. Hiện tại thì ấn tượng ban đầu cũng khá là tốt và thì biết là anh cảm thấy em thế nào? Thì trong tưởng tượng của anh bây giờ thấy trực tiếp em nó cũng giống 80% gì là tưởng tượng. Một cô gái xinh xắn dễ thương. Cảm ơn. Mịn màng chống chẻo. Công việc của em bên nhân sự, quản lý nhân sự đó, mình làm giờ hành chính không em? Em làm nhân sự tổng hợp luôn ạ. Tất cả các vấn đề liên quan về công lương, tuyển dụng, chế độ phúc lợi. Vậy là chắc mình làm giờ hành chính trong tuần thôi đúng không? Dạ đúng rồi. Thứ bảy nhật cuối tuần là em có thời gian rảnh nhiều. Thứ bảy thì em làm tuần nghỉ. Chủ nhật thì tất nhiên là em được nghỉ rồi. Vậy chúng ta sẽ có nhiều thời gian để hẹn hò. Rồi bây giờ thầy giáo có thể biểu diễn một cái tiết mục nào đó cho cô giáo với cho em gái xem nè. Đeo mắt kiến kêu ta cô giáo luôn. Đến chương trình này em có cái chuẩn bị một ca khúc. Cái tên của bài hát này nó cũng có ý nghĩa, đó là chính nơi đây là nơi tình yêu sẽ bắt đầu. Ca khúc Nơi tình yêu bắt đầu. Đêm hôm qua bỗng nhiên anh nhìn thấy em trong giấc mơ. Mình ngồi cạnh thật lâu, bên nhau lặng lẽ. Đêm nay mơ bỗng nhiên anh lại nhớ em, trong cơn gió đông về. Phải chăng khi biết yêu, giấc mơ là nơi bắt đầu. Này mùa đông ơi xin hãy làm tuyết rơi, để trắng lối em anh về. Này mùa đông ơi xin hãy làm tuyết rơi, để anh biết em cần anh. Và thời gian ơi xin hãy ngừng trốn đây, để những dấu yêu đông đầy một vòng tay anh khao khát một giấc mơ. Anh đã yêu em người ơi. Thầy giáo hát rất là thoải mái. Bên nhà gái mình có hát đáp lại không? Em thì hát không có hay lắm. Kệ được em ơi, quan trọng là hát ấn tượng thôi. Bữa nào mời thầy giáo về nhà anh hát một bữa. Dạ em cũng xin hát một đoạn ngắn là: vì yêu là nhớ, vì yêu là mơ,
Một lần gặp gỡ đã thấy đắm say một đời. Nhiều năm trôi qua cũng sẽ không phôi phai. Nguyện cầu hạnh phúc mãi bên đôi ta. Bây giờ thầy giáo có thể nói với tất cả những suy nghĩ của mình về người đối diện. Em hai chúng mình đăng ký tham gia chương trình, mà ngày hôm nay ngay tại đây giờ phút này chúng ta gặp nhau, đó là một cơ duyên. Thì anh nghĩ rằng là hai chúng ta nên cho nhau một cơ hội để tìm hiểu và có thể một tiến tới xa hơn. Mà em yên tâm, anh tự tin là anh sẽ là một bờ vai vững chắc để che chở cho em, đi cùng em, đồng hành em đến suốt cuộc đời. Anh tự tin về điều đó. Ok, để tay vào nút bấm đi. Bây giờ mình để thầy nút bấm đi. Rồi, 1 2 3. Chúc mừng. Chúc mừng thầy giáo nha. Chính thức các bạn đã hẹn hò với nhau, hãy nắm tay nhau, để nắm chặt tay nhau nha. Dạ thưa hai bác, xin bác cho con với Hằng được chính thức quen nhau, chính thức hẹn hò, tìm hiểu. Và hai bác cứ yên tâm, những gì lúc nãy con nói là chắc chắn, thật 100% là uy tín của con. Những gì con nói con sẽ làm được. Hai bác yên tâm. Hai bác ở nhà yên tâm nha. Rồi sẵn vậy xin phép hai bác đi cho hôn lên má em Hằng nha. Dạ con xin phép hai bác được hôn em Hằng. Dạ. Tiếp đi cưng. Dạ. Em phải ngưng anh lại như chị vậy đó. Em mới hỏi được nhiều. Thì không biết anh có nóng tính không anh ha? Anh thì không nóng tính. Vậy hả? Vì nghề nghiệp của anh thì nó đòi hỏi anh phải rất là bình tĩnh. Anh thích làm từ thiện không anh ha? Mình cũng thường xuyên đi hiến máu nhân đạo ở trong cơ quan. Thường là hiến máu nhân đạo xong về thì anh cũng bảo là sẽ lên cân. Em chào chị ạ. Em tên là Thùy Dung. Em năm nay là 29 tuổi. Hiện em là nhân viên kinh doanh bất động sản. Quê em ở Tây Ninh. Mời bạn nam. Chào anh Quyền Linh, xin chào chị Cát Tường và chào bạn nữ ở bên kia. Mình tên là Bảo Khánh, sinh năm 1978, hiện tại đang là kiểm soát viên không lưu của công ty quản lý bay miền Nam. Cái công việc cụ thể của anh Khánh như thế nào? Anh có thể giải thích cho mọi người biết. Nhân viên không lưu là chúng ta làm gì? Nhân viên không lưu là chúng ta sử dụng các trang thiết bị dựa trên các cái điều luật của hàng không dân dụng Việt Nam hoặc là các quy định của tổ chức hàng không dân dụng thế giới như ICAO. Chúng ta cung cấp cái dịch vụ không lưu cho tàu bay. Ví dụ như một tàu bay muốn đến một vùng trời có kiểm soát, muốn cất hạ cánh hoặc muốn bay ngang qua thì phải có huấn lệnh của kiểm soát viên không lưu. Phi công và kiểm soát viên không lưu là hai đối tác rất là quan trọng trong ngành hàng không để góp phần tăng cao cái mức độ an toàn trong ngành hàng không. Và bây giờ mời anh đáp xuống sân bay của bạn muốn hẹn hò. Quê anh Khánh là ở đâu? Quê mình là ở Hà Nội. Vào đây lâu chưa? Cũng mới vào đây được khoảng hơn 14 năm. Mới quá ha. Người ở trên không nói khác hơn người dưới. Bạn có bao nhiêu mối tình rồi anh? Thực sự mà nói thì mới trải qua 2 mối tình. Mới trải qua 2 mối tình rồi ha? Cũng ít quá ha. Mình có bao nhiêu mối tình rồi? Em thì đã trải qua 2 mối tình mà cũng chia tay lâu rồi. Vậy thì bao nhiêu năm qua tại sao mình chưa tìm được một người bạn trai mới? Những cái bạn trai mà tìm đến em á có cái tình trạng hôn nhân nó không rõ ràng, ly thân hoặc là ly dị thì tình trạng hôn nhân nó không có rõ ràng. Ủa ly thân với ly dị rồi thì rõ ràng là vậy chứ sao à? Dạ, tức là họ nhập nhằng với hai cái đó. Bạn có thể yên tâm vì hôm nay bạn đến với bạn muốn hẹn hò là đảm bảo có giấy chứng nhận độc thân. Dạ. Rất là rõ ràng. Mình có điểm mạnh và điểm yếu nào không? Em thích nấu ăn và các món nhậu khá là ngon. Nếu bạn có thể nấu được các món nhậu ngon thì mình đảm bảo sẽ là một fan trung thành của các nhà sản xuất bia ở trên thế giới. Anh cái công việc của anh thì nó có giờ giấc gì không anh? Mình thì làm theo ca kíp, ca sáng, ca chiều, ca đêm. Thì tùy theo cái ngày làm việc của mình thì mình sẽ phải đi vào ca làm như thế nào. Chứ không ổn định gì hết ha? Nó không ổn định như là giờ hành chính. Ngoài ra còn phải thường xuyên đi công tác chi viện cho các sân bay địa phương hoặc đôi khi có thể là họp hành. Chỉ cần có điện thoại yêu cầu của lãnh đạo là có thể phải sẵn sàng để lên đường làm nhiệm vụ ngay. Thì vậy cũng hơi căng về mặt bạn thời nữ gian. có ngại nhiều chồng tương lai của mình sau này cũng vậy mà đi hoài không? Nếu mà về tính chất công việc mà phải đi như vậy thì em cũng di dụ một tí xíu. Nhưng mà khi đã về đến nhà rồi thì phải biết sẻ chia việc nhà với vợ, phải gác bỏ hết tất cả những công việc, những cái lo âu về cuộc sống bên ngoài, tập trung về cái mái ấm của mình thôi. Nãy ra em đã nói ưu điểm của em rồi, vậy còn khuyết điểm của mình là gì? Em hơi nóng tính. Trước thì mỗi lần nóng tính thì em hay ném đồ. Hả? Đã ném cái gì rồi? Dạ em ném điện thoại ạ. Mấy cái rồi? 3 cái ạ. 3 cái điện thoại rồi? Dạ đúng rồi. Phí quá.
Quá phí. Mày mốt có nóng hơn ném nhớ báo tôi trước nha. Gọi điện thoại tới chị Tường, tới lụm điện thoại là tôi chạy tới liền. Nếu như khi một người phụ nữ quá nóng mà làm như vậy thì anh sẽ làm gì? Nếu mà người vợ đã nóng nảy hoặc người chồng đã nóng nảy thì phía đối tác là nên có cái phương pháp là tránh đối đầu, và chúng ta chỉ coi như là đàm phán để có thể giải quyết được vấn đề thì hay hơn. Do nghề nghiệp của em nên em thường xuyên phải đối mặt với khẩn nguy sân bay, nên em có rất nhiều phương pháp để có thể như là xử lý được các tình huống khẩn nguy. Được, cái này được. Bây giờ thí dụ như mình tìm được đối phương rồi. Không xí. Chào chị. Hôm nay mình lên đây là mình tìm bạn gái, dạ, lấy vợ, chứ không phải lên đây để điều khiển không lưu. Anh dùng từ chuyên môn không à? Không dùng từ chuyên môn đó để liên kết với cái sự liên đâu mà liên, bên đây người ta nhăn mặt rồi nè. Giờ nói ngắn gọn vô cái gì nó tình yêu hôn nhân gia đình để mình kiếm vợ thôi. 78 là coi như 38 tuổi rồi, cũng sắp hút rồi, đồng ý không? Vâng, anh có khuyết điểm gì không? Không nói những từ chuyên môn nha. Nói chung là đã là con người thì khuyết điểm ưu điểm thì phải luôn song hành với nhau. Thì khuyết điểm thì nói chung là cũng rất là bận việc, cho nên là thường thì ít khi thường xuyên có mặt ở nhà. Mặc dù là có thể làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh nhưng 3 ngày mà không về nhà là chuyện bình thường. Mà ở sân bay thì nhiều cô tiếp viên lắm mà chưa điều khiển được cô nào. Nếu mà nói về điều khiển thì giống như một cuộc sống giống như một cái máy quá. Ở đây là chúng ta là sự trao gửi của những con tim và trao gửi của những cái cánh sóng của tình yêu. Nên chúng ta không thể nói là điều khiển được, mà chúng ta phải gọi là có cái sự tương tác, tương hỗ với nhau. Mặt đất không có nói lại chuyện trên không. Mệt quá. Anh có nghĩ lý do tại sao mà anh chưa có được người bên cạnh không? Chưa có được người trao gửi con tim. Có nhiều lý do. Ngắn gọn trong một vài chữ thôi, đừng nói dài quá. Ngắn gọn nhất là do không có thời gian để có thể tìm hiểu quá nhiều về vấn đề này. Thôi, không có thời gian, ngừng, đủ. Anh thích người phụ nữ như thế nào? Một người phụ nữ nói chung nên thẳng thắn trong việc đối xử với chồng với con. Có vấn đề gì thì chúng ta... Thôi, thẳng gì hiểu rồi. Cái món khác. Rồi, thẳng thắn. Gì nữa? Phải nói hết ý chứ. Không, vậy là hiểu rồi. Nên là một người biết chăm lo cho gia đình và không nên đi quá nhiều ở ngoài làm gì. Vì chồng đã đi quá nhiều mà vợ đi quá nhiều. Thôi, trời ơi, không cần liên. Trời ơi, có nhiều thời gian với gia đình là được rồi. Và nói chung là nếu mà có học vấn cao thì càng tốt. Điều gì tối kỵ nhất ở người phụ nữ? Không nên là nói dối về những cái vấn đề về tình cảm. Vậy là đủ rồi ha. Rồi vậy được rồi. Nói vậy thôi chứ rất là chân thành. Vui lắm, có điều nói hơi lòng vòng chút. Bên bển là sinh năm 78. Dạ em sinh năm 87. Dạ đúng rồi. Cũng giống nhau ha. Cách nhau con số cũng rất là đẹp á. Đúng rồi. Dạ. Rồi giờ mình nói chuyện sao để cho anh rà đài thử coi trúng chưa. Anh ơi, anh biết nấu ăn không anh? Thì bạn nghĩ xem mà nếu mà mình sống 20 năm trong thành phố Hồ Chí Minh này thì mình sống bằng cái gì nếu mà không biết nấu ăn? Tao hỏi có một câu ngắn hà. Tiếp đi cưng. Dạ. Em phải ngưng anh lại như chị vậy đó, để mình hỏi được nhiều. Thì không biết anh có nóng tính không anh ha? Anh thì không nóng tính. Vậy hả? Vì nghề nghiệp của anh thì nó là anh phải rất là bắt vô liền. Trời ơi. Anh có thích làm từ thiện không anh ha? Mình cũng thường xuyên đi hiến máu nhân đạo ở trong cơ quan. Thường là hiến máu nhân đạo xong về thì ai cũng bảo là sẽ lên cân. Không biết là anh bao nhiêu cân ha? Trong hiện tại thì lý thuyết nó lấy đâu ra hay vậy? Trước em học ở trong trường thì các anh chị mà đi hiến máu về đa số người nào cũng tròn ra. Em có thích người tròn không? Dạ cũng thích người bạn tròn tròn. Anh bên đây dễ thương lắm. Số con Lưu á thì tính toán rất là giỏi, không được phép tính sai cho dù 1 mm. Dạ. Nên anh này ảnh thật sự mà nói á thì nếu về anh kiểm soát kỹ lắm nha. Tính toán cũng rất là kỹ. Thấy nguy hiểm rồi dễ đó. thương lắm. Nguy hiểm rồi đó. Mẫu người lý tưởng của bạn là người như thế nào? Em thích bạn trai em phải sạch sẽ, kỹ tính và có gu ăn mặc một tí. Có gu âm nhạc không? Đó. Dạ. Gu ăn mặc. Gu ăn mặc và gu âm nhạc luôn ạ. Anh biết hát gì không anh? Âm nhạc thì mình cũng thích nghe, nhưng mà từ trước giờ thì mình chỉ có 30 mấy năm chỉ luyện được mỗi một bài thôi. Quốc ca. Còn về gu ăn mặc thì mình cũng nói luôn là mình cũng có cái style riêng, áo trắng quần tối màu, đi giày hết. Ủa nhưng mà cái đó là đi làm thôi, còn mình đi chơi mình hẹn hò rồi. Vâng, thì em cũng nói với chị Cát Tường luôn là em đi làm thì em mặc như này và em đi chơi thì em cũng mặc y nguyên như thế. Lâu lâu em xỉn em về nhà thì em cũng dùng cái bộ này để em đi ngủ luôn, để ngủ. Vậy anh có sạch sẽ không anh? Trong những lúc xỉn thì làm sao có thể kiểm soát được con người của bạn. Nhưng bình thường môi trường làm việc của mình là môi trường rất là khép kín, cho nên là đòi hỏi về vấn đề vệ sinh thân thể rất là quan trọng. Nói chung rất sạch, lâu lâu xỉn thì nó hơi không sạch một chút. Như vậy thì thời gian nó hơi eo hẹp. Anh có tính nói chuyện hẹn hò nếu như anh gặp một cái đối tượng của mình nữa không? Thì tất nhiên là đây là cuộc đầu tư chiến lược mà anh Linh. Cho nên là mình phải sẵn sàng về hy sinh thời gian của mình để đầu tư cho cái công việc chiến lược của mọi người. Tầm nhìn chiến lược từ năm 2015 đến 2020 đó. Bạn nữ mình có ai theo ủng hộ mình không? Dạ có anh trai ạ. Đâu anh trai đâu?
Dạ, em chào anh Huyền Linh. Rồi. Chào chị Cát Tường. Rồi, chào bạn. Đó, anh trai đẹp trai vậy đó. Ý anh thấy thì sao? Nói chung về chuẩn mực một người đàn ông đến một người chồng á thì em thấy là cũng ok. Nhưng mà độ tương hợp thì chắc dưới 5. Tại sao vậy? Không tương hợp ở chỗ nào? Bên đây anh quá cứng chắn đi. Lấy người chồng thì nên lấy người chín chắn, chững chạc chứ bạn. Dạ, nhưng mà tính cách á, thì nó lại là không phù hợp lắm. Nếu ảnh chấp nhận được người bạn gái hoặc người vợ mà tín đồ của thời trang á, thì có thể chấp nhận được. Đang lo ngại về cái vụ thời trang thôi. Về vấn đề thời trang thì giải quyết rất là đơn giản. Người phụ nữ nào mà chả mong muốn làm đẹp, mình cũng ủng hộ vợ mình đẹp chứ. Vợ mình đẹp và đẹp cho ai? Đẹp cho mình mà, đúng không? Đẹp cho mình để làm gì? Lo cho tổ ấm, lo cho hạnh phúc của mình, để lo giữ chồng, đúng không? Vậy thì mình phải ủng hộ hết mình. Có gì đâu không giải quyết được, rất đơn giản. Nhưng mà về em gái em sẽ chỉnh về thời trang nó hơi bị nhiều. Bạn đừng lo, kiểm soát viên Lưu không phải là người khô cứng về nguyên tắc. Chúng ta phải linh hoạt để xử lý mọi tình huống khẩn nguy sân bay. Trời ơi. Tôi khoái ông rồi nha. Thôi bây giờ cho hai người nói chuyện với nhau đi. Kéo màn lên. Chúng ta có 2 phút để trò chuyện với nhau. Chàng trai kiểm soát viên không Lưu. 2 phút bắt đầu. Chào anh ạ. Chào anh ạ. Ấn tượng đầu tiên của bạn về mình như nào? Anh hơi tròn. Mình đã có cố gắng giảm cân suốt một thời gian dài mới được như vậy. Dạ, trước kia anh bao nhiêu cân ạ? Trước kia 85 kg. Bây giờ 75. 12 kg. Anh có kén ăn không ạ? Bạn gửi mình xem bạn nghĩ mình kén ăn không? Chắc chắn là không, đúng không? Nói chung sống ở đâu đó phải tùy vào từng trường hợp để chúng ta có thể vận dụng linh hoạt để tồn tại và phát triển thôi. Mình hỏi tiếp nhé. Dạ. Nếu sau này nếu mà bạn có con cái thì bạn có dự định là cho con đi du học không? Có, chắc chắn về tương lai nó sẽ cho con đi du học. Bạn đồng quan điểm với mình. Theo bạn nghĩ thì giáo dục có quan trọng không? Ví dụ như là bằng cấp chẳng hạn. Theo em thì cái bằng cấp nó cũng không gọi là quá quan trọng. Quan trọng là cái cách đối nhân xử thế và cái tính cách, cái quan điểm nó giống nhau được rồi. Bạn phù hợp quan điểm với mình rồi. Còn bạn có thể hỏi mình những câu hỏi khác. Quan điểm của anh về tình yêu như thế nào ha? Mình có thể sẵn sàng có thể là hy sinh một số những thứ khác để có thể là có được cái tình yêu. Nếu trong trường hợp cần thiết đòi hỏi như vậy. Anh có phải là một tiếp người lãng mạn không ạ? Rất tiếc mình không phải là người lãng mạn, nhưng mình có thể học hỏi để có thể thay đổi, bạn đừng lo. Anh có ấn tượng rất là tốt với em. Hy vọng là sau cái lần nói chuyện ở trên sân khấu này chúng ta sẽ có một cái cuộc hẹn thật sự ở ngoài đời. Em thì khi mà nghe giọng anh dù chưa gặp mặt thì em cũng có cảm giác là nghe giọng anh rất là ấm. Và anh một người đàn ông rất là chững chạc. Tối nay chúng ta sẽ dùng bữa tối với nhau chứ? Cái này em sẽ trả lời cho anh sau cái chương trình này nha. Cảm ơn bạn. Hết thời gian. Mời là nút bạn bấm. để tay vào nút bấm phía sau. Nhìn thẳng về phía trước, suy nghĩ thật kỹ. 3 2 1. Hết thời gian. Hết thời gian bạn. Tại sao bạn nữ lại không bấm nút? Anh trai em là người khá là hiểu em. Ngay từ cái nhìn đầu tiên thì anh cũng có cảm giác là anh cũng không có hợp với em cho lắm. Nếu có dịp thì anh em có thể là đi cà phê hoặc trò chuyện cùng với nhau. Tối nay anh đã muốn mời bạn đi dùng bữa giống như lúc nãy anh nói, thì bạn có sẵn sàng không? Em chấp nhận lời mời của anh ạ. Chúc hai bạn sẽ có buổi ăn tối thật là tuyệt vời nha. Mà chúng ta tiến xa hơn á, thì khi mà chắc chắn chúng ta sẽ sinh thêm con đó, thì cái chuyện con chung, con riêng của vấn đề chúng ta nào đó, không? thì em trai nghĩ như thế nào? Thì đối với em thì cái vấn đề đó thì ai cũng có cuộc sống và quá khứ mà anh Linh. Cho nên thì nói chung mình đã có đến được với nhau hay không, và đã đến được với nhau thì mình chấp nhận thôi. Vì đã yêu nhau thì đi yêu cả đường đi lối về. Cho nên thì mấy cái vấn đề đó đối với anh thì không có quan trọng lắm. Quan trọng là hai đứa bé có dám chấp nhận anh hay không. Và nói thì anh cũng chưa bao giờ anh làm cha, nhưng mà trong nhà thì có đến 3 đứa cháu. Hiện tại thì 4 đứa. Thì một tay anh là nói chung là nuôi 3 đứa. Ở trong nhà anh từ khi sinh ra cho đến bây giờ đứa cháu đầu á là chuẩn bị đi thi đại học rồi, vẫn đang ở trong nhà. Tuy có nhà bố mẹ nhưng mà cứ ăn rồi ngủ ở bên đó, ăn ở bên đó xong về nhà anh ngủ. Còn đứa cháu thứ 3 hiện tại là đang ở với anh. Cho nên tuy anh chưa làm cha nhưng mà cũng có một chút gọi là kinh nghiệm làm cha, cho nên vấn đề đó thì không phải lo. Còn anh muốn hỏi em là em có sợ làm dâu? Thì cái việc mà quan tâm người khác đó là cái mong muốn của em. Thì từ trước giờ mình cũng sống một mình rồi, cũng tự do quen rồi. Thì mình chỉ có biết quan tâm trong cái gia đình của mình thôi và những đứa con của mình. Thì em cũng chưa giống như là chưa có kinh nghiệm trong cái việc chăm sóc người giống như người lớn tuổi á, ví dụ như là người Không, anh cắt ngang một chút là ba mẹ anh vẫn khỏe chứ không phải là bây giờ là già yếu mình cần về mình phải chăm sóc. Ý anh muốn hỏi là bây giờ em có ngại về làm dâu trong một gia đình người lạ không á? cũng không ngại vấn đề làm dâu. Và cho anh hỏi nó là bây giờ em hiện tại sống với ba mẹ hay là sống với hai đứa bé? Thì mời em trai giới thiệu về mình.
Dạ em trước hết thì em xin chào anh Quyền Linh, Chào em. con chào cô Hồng Vân và chào tất cả mọi người có mặt trong trường quay hôm nay. Chào bạn nữ. Thì em xin tự giới thiệu, em là Ngô Đăng Tùng, sinh ngày 3 tháng 8 năm 89 tại Hà Tĩnh, nhưng mà gia đình em sống tại Đắk Nông. Và hiện tại thì em đang làm việc ở quận 7. Tùng làm việc quận 7 hả? Làm Dạ. về gì Tùng? Dạ thì em cũng xin chia sẻ là trước kia là em làm quản lý hàng nội bộ cho một công ty Nhật. Nhưng mà đợt vừa rồi thì dịch cũng bùng phát á, cho nên công ty có quyết định là cắt giảm lương của công nhân viên anh. Thì nói đúng ra cũng không bao nhiêu, nhưng mà nó ảnh hưởng trực tiếp đến kinh tế của em, cho nên là em quyết định là không làm công ty nữa. Em ra ngoài em đi chạy xe, và hiện tại em là tài xế xe công nghệ cho hãng xe Gojek ạ. Rồi. Rồi mời em. Dạ, con xin chào MC Hồng Vân và MC Quyền Linh ạ. Và xin chào quý vị khán giả trong trường quay. Con tên là Nguyễn Thị Huỳnh Anh, năm nay con 32 tuổi. Dạ, hiện tại thì con đang làm lĩnh vực bất động sản ở quê nhà. Ở quê nhà là ở Dạ, đâu? con đến từ Bình Phước ạ, con đến từ Bình Phước. À vậy đó hả? Đang làm việc ở Bình Phước luôn. Dạ đúng rồi. Huyện nào? Dạ huyện Lộc Ninh ạ. Em vừa làm Lộc Ninh là gần giáp biên giới đó đúng không? Dạ đúng rồi. Dạ. Hai bạn hơi xa đó nha. Không, gần mà em ở Đắk Nông, lên Bình Phước gần. Đắk Nông, Bình Phước gần, nhưng mà bây giờ đang làm việc ở xa, ở quận 7. Dạ. Thôi, có gì đâu, đơn giản, đi lên Lộc Ninh, tiếp tục chạy xe. Dạ. Hai, mình hãy nói chút xíu điểm mạnh, điểm yếu cho bạn gái nghe đi em. Dạ em thì điểm mạnh em cũng ít lắm. Nói chung em vui vẻ hòa đồng, nói chung cũng hoạt bát, con người sống nội tâm. Em với lại nhiều cái kiểu mình hay tin tưởng người khác quá, em cũng không biết đây là điểm mạnh hay điểm yếu nữa. Nhưng mà là đâm ra nhiều khi mình kiểu mình bị người ta lợi dụng quá trớn anh. Còn điểm yếu của em thì chắc kể từ giờ đến sáng mai không hết đâu. Một vài điểm cụ thể thôi. Dạ, điểm yếu đầu tiên là của em là nấu ăn hơi kém. Không sao. Dạ. Rồi từ từ có vợ đi cũng phải nấu ngon thôi em. Và gì nữa? Dạ, thứ hai nữa là em có, tuy em chạy xe nhưng em có một chút là não cá vàng một chút, là em không có nhớ được hết các tên đường anh. Không sao, có Google Maps. Dạ đúng rồi ạ. Còn với lại điểm yếu nữa. Điểm yếu của em, cái này giống như là em cũng không biết lý do tại sao, nhưng mà em có cái em ít khi nói với người khác lắm, đó là em sợ sâu và sợ nước. Sợ sâu và sợ nước. Dạ. Vậy em có tắm không? Dạ không, ý là em sợ sông, sợ biển rồi anh, chứ không phải là sợ tắm. Sợ sông này kia hả? Dạ. Tôi cũng vậy đó ông mối. Hả? Tôi sợ sông sợ nước lắm, không có dám tắm. Trời ơi. Không, em vẫn tắm, con vẫn tắm của Hồng Vân, con Ý tắm là ngày 2 lần không lận. có xuống tắm sông mà cũng không có xuống tắm biển. À dạ đúng rồi ạ. Bình thường là đương nhiên phải tắm rồi. Dạ. Vài ngày tắm lần, mấy người sợ nước Hồi vậy nào đó. vậy? Covid thì mình phải tắm liên tục đúng không? Dạ đúng rồi cô. Hồi đó mình tắm 1 lần, bây giờ mình phải tắm 2 lần trong Trời một ơi, ngày. nghĩ sao mà sợ nước trời. Vì hồi xưa mém đó là em bị chết trôi cho nên em sợ. Té xuống Bây giờ không mình biết phải bơi. mạnh mẽ lên chứ, đàn ông mà. Rồi rủ có người yêu mà té xong mình phải ghi bớt lên, đang bơi, đi bơi thứ Bảy Chủ nhật. Rồi mời người đi bơi gì đó chứ, phải tập bơi chứ nha. Vậy người ta đi, bây giờ người ta sợ nước giống như ai kia sợ ma thôi. Em không biết bơi nha anh ơi. Ma với nước nó khác nhau. Đừng có hy vọng vào em. Không, chắc là mình phải sắm phao thôi em. Dạ. Từ từ đi, mình cứ kiên trì này, không sợ nước nữa đâu. Dạ, ha? dạ. Rồi nhà gái, điểm mạnh Rồi. điểm yếu thế nào? Mình nói cái điểm mạnh điểm yếu của mình đi cưng. Dạ, điểm mạnh của em là luôn vui vẻ, hòa đồng, rất là lanh lợi. Em thì giống như là giỏi việc nước, đảm việc nhà, nấu ăn ngon, hát hay. Dạ. Còn điểm yếu? Điểm yếu của em là không biết từ chối người khác. Ví dụ như người ta muốn mình giúp đỡ gì đó thì em sẵn sàng ra tay giúp đỡ. Có nghĩa em giống như là em muốn giống như là em muốn giúp họ vượt qua cái khó khăn về vật chất. Dạ. Có nghĩa là mình không, tức là mình gọi là nếu mà ông bà mình nói là giống như là ta bà đó, giống như mình ai mình cũng muốn giúp á, người ta kẹt cái gì là giúp liền. Trời, em gái sao giống đàn trai quá vậy? Dạ, Bên đây cũng thương người lắm á. Dạ. Vậy là hai đứa hợp. Nhưng mà nói về cái đó thì điểm yếu thì không đúng. Nếu chút xíu hai đứa kẹt cho anh mượn vài triệu cái. Anh đang gặp khó khăn quá. Dạ. Nha. Thấy chú Quyền Linh mua nhà quá trời mà chú Quyền Linh kêu kẹt nữa. Rồi xong đâu ra trời. Chết rồi, livestream đấy. Hả? Livestream đó, livestream mua nhà. À, có livestream hả? À, dưới quê mà. Dạ.
Với đâu thấy tiền khu Sài Gòn đâu Hoàng nha. Long An. Dạ. Dưới quê. Nhà ruộng đáng nhiêu đâu. Dạ. Vài trăm ngàn mét vuông á mà, thấy không? Bất động sản hả? Dạ. Nào giới thiệu cho tôi mua miếng coi. Thấy chưa? Đó, vậy không á. Nếu mua huyện Lục Ninh thì chỗ con có dự án nè. Ok. Thôi cao su đi, cao su nhiều bơ lắm. gì đó. Dạ, cao su nhiều lắm, trái cây nhiều lắm. Rồi mua vườn chôm vậy măng cục vậy đó ha. Nhớ nha, chú Hồng Linh nhớ nha. Rồi. Nhớ liên hệ con. Bây giờ mình muốn tìm một nửa yêu thương thế nào? Thì con cũng muốn một người là không hút thuốc. Rượu bia thì có thể trong giao tiếp xã giao thì tất nhiên là việc sau giao tiếp thì ai cũng phải giao tiếp, cũng có thể. Còn không hôi, không hô, không hói, không 3 chữ H đó. Cả ba luôn này. Nói chung là cao phải. Cả ba có luôn nè. Dạ, mà từ 1m7. Nhà trai nói nè, cả ba có luôn kìa. Không hô, không hói, không hôi là 3H. Đó, nhà trai nói dạ con chào cô. Có cả ba luôn đó. Con xin phép được gọi bằng cô. Tại vì con mê cô từ bé rồi. Con xem phim cô đóng từ bé luôn. Ok, dạ. vô tư đi. Dạ. Cô cũng nói chung là Cương năm nay là 32 cô ạ. 32. Dạ. Rồi là mấy đứa nó nhỏ nó gọi cô hết rồi. 35, 36, 40 nó gọi bằng cô. Có một ngày nọ ông Quyền Linh ông rón rén ông gọi bằng cô nữa mà bị tát một cái bóp. Rón rén. Cô đâu ra trời. Cô Hồng Dân ơi, cô Hồng Dân. Không, nói xấu tôi thấy chưa? Nói chứ cô Hồng Dân lớn hơn anh luôn đó. Đó là anh phải kêu bằng chị, nhưng mà trong trình kêu cho nó trẻ đó, thành ra kêu bằng ông Mai bà mới. Nói chứ bạn nói là không hô nè, không hói nè, không hôi nè. Ở đâu ra mà Cưng có 3 cái? Cô thấy Cưng không có một cái nào luôn á. Còn cái chuyện mà hôi chút xíu tự con kiểm chứng nha. Tự con kiểm chứng nha không? Ủa nhưng cô ơi hỏi cho con là hôi cái gì đúng không ạ? Hôi cái gì kìa? Dạ. Tức là ở sạch sẽ thường đúng rồi, con không thích người có mùi quá nặng, như là mùi mồ hôi sau giờ làm việc á. Ý là bạn nói là bạn muốn những người sạch sẽ đó. Dạ. Đúng như bạn nói thẳng quá. Đây có tắm nha. Sợ nước nhưng mà có tắm giống cô. Rồi còn ngoài ra Cưng muốn gì nữa không? Dạ. Con muốn người đàn ông đó là phải như thế nào, cao ra làm sao không? Thì cũng mẫu người của con là cũng giống như chú Quyền Linh vậy đó. Giống như chú Quyền Linh đó. Có khuôn mặt nói chung là khuôn mặt dễ nhìn, rồi có nụ cười thân thiện. Nụ cười thân thiện. Hút ánh nhìn. Hút ánh nhìn. Dạ. Rồi đó. Cái ấn tượng đầu tiên cũng là một cái nụ cười gây giống như là gây cái ấn tượng có cảm xúc á. Rồi ok, vậy tốt rồi. Cưng cao bao nhiêu vậy? Dạ con vừa đủ tiêu chuẩn luôn. Vậy hả? Dạ. Là nhiêu? Con từ 1m7 trở lên. Con là 1m7 đổ lên, vậy là bạn này 1m7 đó. Bạn nói bạn vừa đủ tiêu chuẩn. Con là mét bao nhiêu? Con mét 6. Vậy hả? Rồi bây giờ còn về phía con mong muốn cái mẫu hình lý tưởng con như thế nào? Đối với con thì nói chung nó cũng bình thường lắm. Con chỉ cần một người phụ nữ của gia đình thôi. Ngoại hình thì ưa nhìn, rồi biết nấu ăn, chăm lo cho người khác, biết quan tâm chia sẻ. Và cái cần nhất ở con bây giờ là một người phụ nữ có tâm. Tức là luôn luôn mình hướng về gia đình, chứ đừng có xô bồ quá ở ngoài, rồi trong gia đình mình không là gì hết thì nó cũng không được. Con chỉ vậy thôi ạ. Người phụ nữ gọi là của gia đình ha. Nhưng mà cũng không phải hoàn toàn của gia đình. Nói chung là không phải ép buộc là giờ lấy chồng về là mình phải ở nhà nấu ăn giặt giũ. Cái đấy không nhất thiết. Vì ai cũng phải có công việc riêng. Đối với con là như vậy. Cô thấy bạn này là những cái mà con mong muốn là có hết á. Cái con muốn bây giờ là cái giống như con có mong muốn bạn có một cái mẫu hình nào giống như là bạn muốn là con giống chú Quyền Linh không? Con cao, con đam mê và thích chị Cẩm Ly. Đúng, chị Cẩm Ly. Chị Cẩm Ly. Chị Cẩm Ly nhỏ xíu con đúng không? Mà phải hát hay nữa đúng không? Em hát hay ngang chị Cẩm Ly anh ơi. Rồi chúc cặp hát liền nha. Ok. Đúng rồi. Bây giờ là nhà gái đi với ai vậy? Dạ con đi với mẹ và những người bạn. Có mẹ ở Lộc Ninh xuống nè hả? Dạ. Dạ con chào cô ạ. Chào mẹ cô. cưng con quá vậy. Cô rồi, thấy mẹ sao? Đi mẹ. Con rể tương lai được không cô? Cô về cho nó giường điều vậy đó, mặc cục sầu riêng vậy đó. Có thể con cũng được. Dạ. Về nhà cô thì vườn điều vườn cao su đầy. Con có sức làm thôi không? Chào hai MC.
và khán giả trong trường quay. Chào cô. Và hai con. Má thấy chương trình này rất hay. Thì bây giờ trừ má xuống đây là má cũng tham dự để đôi lúc duyên số của hai con. Thì cái đó cũng bà Mai bà Mối. Dạ. Kết hợp nhưng mà mẹ cho thấy, hai em. Mẹ thấy cái bạn này mẹ thấy Chứ ưng mắt không? mà thấy bằng này thì được. Dạ con cảm ơn cô ạ. Giờ chị cho cơ hội. Đó là mẹ khuyên con gái mẹ cho cơ hội đúng không? Đúng rồi. Rồi, cảm ơn mẹ. Chứ đó mẹ nói gì nữa? Mẹ muốn nói gì nữa? Mà đây nói là con gái mẹ cũng rất tuyệt. Vậy thôi. Gái mẹ rất tuyệt mẹ ha. rất tuyệt nha. Dạ. Em trai đi với ai? Dạ hôm nay em đi với lại chị họ em. Chị họ. Dạ. Rồi chào chị gái. Dạ xin chào ông Mai bà Mối. Xin chào chương trình. Và chào nhà gái và cùng quý vị khán giả. Hai em bằng tuổi mà đứa nào cũng sợ nước hết trơn á, nhưng mà chị nghĩ là chắc em gái nó cõng em được á. Với lại chị thấy má nhà cũng muốn dâu lắm rồi, tại vì Tùng là con trai một trong nhà mà có ba chị em gái, mà làm xui với bác đây cũng vừa tuổi lắm, 50 mấy tuổi. Rồi thôi hai đứa tạo cơ hội cho nhau nha. Mong hai em có hạnh phúc. Rồi cảm ơn mình chị quên gái. mất á Linh ơi, mình chưa hỏi là các bạn có mấy mối tình rồi Linh. Em có mấy mối tình rồi? Dạ thật ra thì em cũng xin chia sẻ một chút. Nó có chuyện của tình duyên của em nó hơi dài và lận đận. Em thực ra từ lúc biết yêu đến giờ em mới chỉ trải qua được 3 mối tình. Mối tình đầu tiên là mối tình đầu thì nói chung nó cũng không có gì. Bao nhiêu năm? Mối tình đầu hả anh? Mối tình đầu chỉ kéo dài được 1 năm thôi ạ. Mối tình thứ hai? Mối tình thứ hai thì em xin chia sẻ sâu một chút là đây em cũng không biết có phải mối tình hay không đó, nhưng mà thực chất thì bọn em chưa có yêu. Đó là năm 2010. Thôi chưa yêu khỏi kể luôn đi. Không, cái bắt buộc phải kể anh ạ. Hỏi sơ sơ thôi, không Dạ. quan tâm đâu. Dạ không phải, tại vì cái này em cắt lời anh là vì cái này là nó liên quan đến cuộc sống của em nhiều quá, cho nên em bắt buộc em phải kể ra cho mọi người nghe. Là năm 2013 là lúc đó em vừa đi lính về được 1 năm. Thì nói chung thì đợt đó thì mẹ em cũng yếu lắm. Đi khám thì bác sĩ cũng bảo là thôi giờ sống chung bệnh tật này nọ. Thì bà cũng hay mê tín nữa cho nên đi coi. Thì nói là bây giờ phải lấy vợ cho ông Tùng. Không lấy thì ít nhất 3 đến 5 năm sau thì may ra nó mới lấy được. Thì ý là bà nói bà sợ bà đi sớm á. Thế rồi thì cũng về nói với em thì bảo ủa giờ con chưa yêu ai sao lấy. Cái bảo thế để tao tính. Thì sao thì lại hàng xóm lại có một đứa cháu. Thì thế là làm mai cho em. Thì lúc đấy em chỉ nghĩ bảo thôi giờ mình quyết định sớm để cho gọi là bố mẹ cảm thấy mình an tâm là mình đã an phận rồi á. Thì cho nên là em quyết định là thôi mai mối cũng được lấy. Thì cách khoảng 3 đến 4 ngày trước khi đám cưới diễn ra đó thì bạn gái đó mới gọi em ra nói chuyện riêng. Thì nói là bảo bây giờ em có một chuyện nói với anh là em đã từng có một lần chồng rồi. Anh có đồng ý nữa hay không? Thì lúc đấy em cũng chỉ nghĩ đơn giản là thì thôi giờ lỡ rồi, sắp cưới rồi mà anh, cũng còn mấy ngày à. Bảo thì thôi biết đâu người ta từng lầm lỡ như vậy, người ta sẽ biết cách sống với mình hơn, yêu thương gia đình mình hơn. Thì thôi em gọi là nhắm mắt đưa tay luôn. Rồi em quyết định vẫn lấy. Nhưng lấy về được chưa đầy 1 tuần thì lại lục đục. Rồi bạn gái đó lại bỏ về nhà ngoại và yêu cầu em là qua đó làm rể. Trong khi em là con trai một. Em hỏi lý do thì bảo là chỉ nói là không thích làm dâu thôi, chứ không có nói lý do vì sao hết. Cái rồi xong em không đồng ý thì gia đình bố mẹ bên gái á, là bắt chia tay. Thì thôi thì em cũng chấp nhận. Nhưng mà từ khi quen, tức là từ khi bọn gặp mặt để người ta giới thiệu, thì đến khi ra tòa bọn em chỉ vỏn vẹn trong vòng 4 tháng thôi. Như là có đăng ký kết hôn rồi? Dạ có rồi. Nhưng mà chưa có con? Dạ chưa, em nói chung ngủ với nhau chỉ được 3 ngày thôi. Gì ngủ với nhau 3 ngày? Tức là 3 đêm anh. Đêm tân hôn, đêm sau và đêm sau nữa là họ về nhà gái luôn rồi. Thôi cái chuyện đó đúng em phải kể ra. Dạ. Rồi coi như cũng đã lỡ một lần đò. Dạ. Nhà gái không biết đò kia như thế nào đấy. Sao là nghe xong Dạ. thì sao là con? Dạ
Thật sự thì con cũng chưa có lập gia đình, nhưng mà con có lỡ yêu một người và cũng có 2 đứa con. Dạ. Tức là con chưa làm đám cưới. Đúng rồi, chưa có đăng ký kết hôn với ai. Nhưng mà con lỡ yêu một người mà tới 2 đứa hả con? Dạ, cái lỡ này nó lỡ sâu quá. Cái này là thương chứ không phải là lỡ. Chứ không phải là 2 người đó. Dạ đúng rồi, con thực sự là con yêu người ta thật lòng. Theo chú là cái này là thương thật chứ không phải là lỡ đâu. Lỡ không đến mức có 2 đứa con đâu. Dạ. Con đã có 2 đứa con rồi. Dạ đúng rồi. Là thì cháu được nhiêu tuổi rồi? Dạ, một đứa thì 4 tuổi rưỡi, một đứa 2 tuổi. Là hiện giờ con đang nuôi? Dạ đúng rồi. Và hiện tại thì con thì cũng nói chung là một mình con là giống như là vừa là cha vừa là mẹ vậy đó. Dạ. Mà bắt đầu 2 người không có liên lạc nữa là từ lúc nào? Thì cũng cách đây 6 tháng. Dạ. Con của con lớn chưa? Dạ, một đứa 4 tuổi và một đứa 2 tuổi rưỡi ạ. Ồ, vậy là mới đây à? Một đứa 4 tuổi rưỡi, một đứa 2 tuổi ạ. Con xin lỗi. Trai hay gái? Dạ, một trai một gái luôn ạ. Vậy thì hai vợ chồng sống với nhau bao nhiêu lâu? Thì nói chung là cái mối tình này không có được ở với nhau trọn vẹn, không có thường xuyên gặp nhau, chỉ là thỉnh thoảng thôi ạ. Dạ. Và coi như là khi nào mình lỡ có bầu là mình để luôn đó. Dạ đúng rồi. Đúng không? Tại vì cái quan niệm của con là tại vì con là cái người Công giáo và quan niệm không có muốn phá thai. Thật sự thì người ta không có thích, người ta không có thích sinh tiếp. Người ta không muốn nhưng không mà thích, con đúng giữ rồi. lại. Đúng rồi. Và đứa sau là gọi là vỡ kế hoạch của con. Nên thành ra thì con chấp nhận luôn. Con có việc có em bé sau con chấp nhận, và con giống như là tự mình phải mạnh mẽ để mà vượt qua những cái khó khăn đó. Dạ. Vừa làm cha vừa làm mẹ. Vừa làm cha vừa làm mẹ, Thôi luôn đóng 2 vai. Ông mối tôi thấy để cho 2 bạn cũng đều là đã có nhiều kinh nghiệm. Em thấy rồi. sao? Cảm nhận em thế nào em trai? Bạn nữ bản lĩnh quá. Bản lĩnh quá đúng không? Dạ. Đúng, bản lĩnh đó. Bây giờ thì thôi hai bạn gặp nhau đi. Đúng rồi rồi. chúng ta sẽ xem coi nó như thế nào, có hợp với nhau hay không, rồi có tính nói chuyện tương lai được hay không nhá. Dạ. Mở rào. Chào anh. Ánh mắt yêu thương ta cho phút giây ban đầu, cảm giác yêu nhau cho ta luôn nghĩ đến nhau. Có lẽ hôm nay hai ta sẽ yêu nhau rồi, mình cùng chung đôi nhé em người ơi. Anh sẽ bên em, yêu em những khi em buồn. Anh sẽ yêu em, cho em luôn được ngủ ngon. Hay ạ. Khi em bước đến bao nhiêu muộn phiền trong anh biến tan. Em như ánh sáng trôi trôi đường tình anh không sai lối. Anh xin mãi mãi yêu em trọn đời yêu không oán than. Chỉ cần em vui đối với anh vậy thôi. Đôi khi những lúc vu vơ giận hơn xin em bỏ qua. Mong em hãy nhớ anh yêu thật lòng yêu không gian dối. Anh sẽ cố gắng cho em những gì mà em ước mong. Anh sẽ nắm lấy tay em không bao giờ buồn. Xin Trời ơi, lãng mạn quá, bạn này thật là tuyệt vời đó mà. Anh ơi, em cũng có một món quà để tặng anh. Dạ, cảm ơn. Đây là một cái lăng khử mùi của sản phẩm công ty của Mỹ. Mới vừa mở ra được tặng lăng khử cái mùi. việc Làm cái người ta hôi lắm. thì nó là sẽ làm cho mình thành công hơn trong cái việc giao tiếp. Thì em cũng mong anh là luôn luôn tự tin để có thể là thành công này tính nói thành công khác. Dạ, ok, cảm ơn. Hèn chi nãy không thích hô hói hôi. Giờ đâu sợ nữa đâu anh Linh. Thôi, bây giờ ta cảm nhận về nhau đi. Bình Phước với lại Đắk Nông. Em thấy anh sao? Sát bên nhau. Có cũng ok. Đúng ra khi nghe em chia sẻ câu chuyện của mình á thì thật sự anh hơi sốc. Em bản lĩnh. Tại vì không phải có nhiều người phụ nữ người ta dám làm được những điều như thế. Cho nên thì em có thể nói hơn anh nhiều thứ. Sao im lặng? Cảm ơn anh. Anh thấy em sao? Xinh. Và như anh chia sẻ đó, em là một người phụ nữ mạnh mẽ.
Còn về những điều khác thì giờ anh chưa thể nói ra được. Còn nhưng mà về lần gặp đầu tiên, lúc nhìn mở rèm ra nhìn thì anh cũng có một chút ấn tượng tốt về em. Nếu như mà chúng ta tiến xa hơn á, thì khi mà chắc chắn chúng ta sẽ sinh thêm con đó, thì cái chuyện con chung, con riêng của vấn đề chúng ta đó không? Thì em trai nghĩ thế như thế nào? Thì đối với em thì cái vấn đề đó thì ai cũng có cuộc sống và quá khứ mà anh Linh. Cho nên thì nói chung mình đã có đến được với nhau hay không, và đã đến được với nhau thì mình chấp nhận thôi. Vì đã yêu nhau thì đi yêu cả đường đi lối về. Cho nên thì mấy cái vấn đề đó đối với anh thì không có quan trọng lắm. Quan trọng là hai đứa bé có dám chấp nhận anh hay không. Và nói thì anh cũng chưa bao giờ anh làm cha, nhưng mà trong nhà thì có đến 3 đứa cháu, hiện tại thì 4 đứa. Thì một tay anh là nói chung là nuôi 3 đứa. Ở trong nhà anh từ khi sinh ra cho đến bây giờ, đứa cháu đầu á là chuẩn bị đi thi đại học rồi, vẫn đang ở trong nhà. Tuy có nhà bố mẹ nhưng mà cứ ăn rồi ngủ ở bên đó, ăn ở bên đó xong về nhà anh ngủ. Còn đứa cháu thứ 3 hiện tại là đang ở với anh. Cho nên tuy anh chưa làm cha nhưng mà cũng có một chút gọi là kinh nghiệm làm cha, cho nên vấn đề đó thì không phải lo. Còn anh muốn hỏi em là em có sợ làm dâu? Thì cái việc mà quan tâm người khác đó, đó là cái mong muốn của em. Thì từ trước đến giờ mình cũng sống một mình rồi, cũng tự do quen rồi. Thì mình chỉ có biết quan tâm trong cái gia đình của mình thôi và những đứa con của mình. Thì em cũng chưa giống như là chưa có kinh nghiệm trong cái việc chăm sóc người giống như người lớn tuổi á, ví dụ như là người không, anh cắt ngang một chút là ba mẹ anh vẫn khỏe chứ không phải là bây giờ là già yếu mình cần về mình phải chăm sóc. Ý anh muốn hỏi là bây giờ em có ngại về làm dâu trong một gia đình người lạ không á? Cũng không ngại với vấn đề làm dâu. Cho anh hỏi nó là bây giờ em hiện tại sống với ba mẹ hay là sống với hai đứa bé? Hiện tại đang sống một mình và hai đứa bé. Của hai cháu ở với em là ở Bình Phước luôn. Đúng rồi. Và là ở nhà riêng hay là nhà của ba mẹ? Ở nhà riêng. Nhà riêng luôn. Dạ. Tại Lộc Ninh, Bình Phước luôn. Dạ đúng rồi. Ủa Lộc Ninh là khúc nào ta? Tại vì anh đi từ Sài Gòn về Đắk Nông anh vẫn đi xe máy á. Đi qua chắc chắn phải qua Bình Phước, nhưng mà Lộc Ninh là khúc nào? Đi hướng quốc lộ 13. Quốc lộ 13. À vậy là thẳng quốc lộ 13 xuống không? Đắk Nông thì đi quốc lộ 14. Đúng rồi. Em mà có ngoại ở Gia Lai. Anh trước cũng sống ở Gia Lai 4 năm lận. Xong rồi anh đi lính bên đó rồi anh về. Rồi bây giờ hiện tại giờ vào làm ở đây. Vậy thì hướng lập nghiệp chúng ta đi về Lộc Ninh hay là về Đắk Nông hay là tại thành phố Hồ Chí Minh, thử xem. Em thì em vẫn luôn muốn hướng về gia đình, cho nên là trong năm nay hoặc năm tới là anh tính là mình sẽ đi học một cái nghề gọi là nghề đầu bếp, nghiệp vụ bếp trưởng, rồi về tại quê nhà anh tự mở quán. Không biết là em có cái máu làm ăn gọi là ăn uống bên mảng ăn uống? Có. Anh thì anh muốn là mình về mình mở quán nhậu, nhà hàng nhỏ nhỏ, xong rồi mình phát triển lên dần. Chứ nói chung ở trong Sài Gòn này làm cũng chỉ là tạm bợ thôi chứ không phải là công việc chính của mình luôn. Đúng. Hướng của anh vẫn đang hướng ở về nhà. Không biết em nghĩ sao về điều đó? Đó là một điều rất là tốt. Khi mà mình tự kinh doanh cho chính mình hơn là mình đi làm cho người khác. Đúng rồi. Đúng rồi. Dạ. Vừa mở quán nhậu vừa bán đất. Dạ. Cái đó là kết hợp hơn. Vậy là cũng hợp nhau đó nha. Dạ. Bây giờ chúng ta nói một chút xíu về khoảng bao lâu chúng ta sẽ làm được điều đó. Nói chung thì tất nhiên mọi thứ là đều phải có kế hoạch và mình phải đặt cái mục tiêu để mình hoàn thành cái kế hoạch đó. Dạ. Hình như em 89 đúng không? Đúng. Vậy là hai bên mình bằng tuổi nhau. Bao lâu em là tháng mấy nhỉ? Tháng 2. Chết rồi anh Linh ơi. Sau tháng 2 là phải xưng em đó nha. Em tháng 8 lận anh Linh. Không sao đâu. Cứ nói chứ chắc em cũng biết là cái tuổi 89 năm nay là năm tam tai, là năm cuối cùng, cho nên năm nay thì không thể cưới xin được. Mà cái vấn đề sang năm nữa cơ. Thật sự vậy nè, tại vì em là đạo Công giáo và em mong muốn là có một cái hôn nhân của mình sẽ được làm phép. Thì cái đó là điều mong muốn lớn nhất luôn từ trước tới giờ. Em là bên Công giáo. Đúng rồi. Thì nó sẽ hơi bất tiện cho những người đúng rồi, người anh chưa biết về anh là bên Lương, anh theo Phật. Không biết là anh nói như thế này thì chắc là con xin lỗi cô trước. Anh muốn hỏi em là nếu như mà mình đến được với nhau
thì em có thể theo anh được không? Chắc chắn không. Đúng rồi. Em là người rất là thẳng thắn. Thì anh cũng vậy, anh cũng thích tiếp xúc với những người thẳng như vậy chứ không có nói vòng vo. Muốn hỏi nhau trực tiếp như vậy cho nó gọi là cái gì cái nó dễ dàng xử lý hơn, đúng không? Em có quan điểm và chính kiến của mình, không có giống như là không có lạc. Em muốn bị lạc. Rồi, ok. Em còn gì muốn hỏi anh? Bây giờ căng thẳng quá. Dạ. Bạn này nãy bạn nói bạn hát ngang ngửa Cẩm Ly luôn á. Dạ. Thôi bây giờ hát bài đi. Bài đi. Bởi vì đụng đến cái vấn đề tôn giáo thì hơi nhạy cảm. Thì Dạ, đúng nói rồi. chung là cũng khó lắm. Thực Dạ. sự là bạn này không thể bỏ được. Dạ. Chỉ có là bạn này có theo hay không thôi. Đó Chính là xác. cái chuyện đó là vậy đó. Cho nên bây giờ mình nói chung á là bây giờ không có nói chung riêng khi vậy. mà Tôi thấy thế này nè, tôi thấy đơn giản này. Dạ. Bạn đã xác định như vậy rồi Thì thật sự là cái cuộc sống hiện tại của em nó cũng không có quá đến nỗi là phải quá khó khăn. Bây giờ em chỉ cần tìm một cái mảnh dựa tinh thần để có thể là khuyến khích em về những không thể nói điều gì trước được đâu. Dạ. Khi con người ta đã yêu nhau rồi thì chúng ta sẽ làm bất cứ điều gì. Dạ. Tình yêu đủ thăng hoa, chúng ta có thể hướng đến bất kỳ điều gì nếu người yêu mình hạnh phúc. Dạ. Còn chuyện đạo thì thật sự mà nơi nào cũng là hướng về điều thiện mà. Không quan trọng, các bạn cứ yêu nhau xong rồi trong tình yêu nếu mà đủ lớn á, tôi có thể thay đổi tất cả mọi thứ, có thể đi theo vợ, đi theo chồng hay là làm gì đó nha. Rồi chúng ta sẽ bàn sau. Dạ. Lại cái của ai nấy giữ cũng được mà. Dạ. Cái đâu có nhất thiết phải là ai theo ai. Dạ. Đó bình thường mà. Đó. Thôi giờ hát cái đi cho nó đỡ căng thẳng coi. Tôi cũng tò mò muốn nghe giọng hát của em, của con như thế nào đó. Dạ. Vậy con đứng lên con hát nhé. Vậy con hát tiếp tục của cái bài Nơi tình yêu bắt đầu. Con muốn hát bài gì mà con cảm thấy đúng với tâm trạng của mình. Dạ. Đêm hôm nay bỗng nhiên em lại thấy anh trong giấc mơ. Mình ngồi cạnh thật lâu bên nhau lặng lẽ. Đêm hôm nay bỗng nhiên em lại thấy anh trong cơn gió đông về. Phải chăng khi biết yêu giấc mơ là nơi bắt đầu. Này mùa đông ơi xin hãy làm tuyết rơi để trăng lối anh em về. Này mùa đông ơi xin hãy làm tuyết rơi để em biết anh cần em. Và thời gian ơi xin hãy ngần chân đây để những dấu yêu đong đầy. Một vòng tay em khao khát một giấc mơ. Em đã yêu anh người ơi. Dạ con xin hết ạ. Ok. Rồi mỗi người sẽ nói một câu nào đó tận đáy lòng của mình về đối phương. Sau đó chúng ta tiến hành bấm nút. Dạ. Bạn trai nói trước đi. Nghĩ sao mình nói vậy? Nói chung thì lên đây đã được sắp xếp cho lên đây thì mình cũng là một cái duyên rồi. Nói chung thì trong cuộc sống sẽ có nhiều thứ gọi là mình sẽ không thể biết trước được. Cũng giống như cô Hồng Vân nói đó, thì đạo ai người đó giữ, thì cái đó là đúng thôi. Thì mình đã lên đây rồi thì mình cứ thoải mái, mình chia sẻ. Như khi anh đã lên đây đúng vậy, thì anh không có một cái gì gọi là giấu giếm được hết. Thì mình chia sẻ hết với nhau, thì hiểu nhau thì mình cho nhau cơ hội. Còn nếu như mà cảm thấy mình không thông cảm được cho cái cuộc sống của nhau á, thì chúng ta là bạn chứ không sao cả. Ok. Con có muốn nói gì không? Thì nói chung là hôm nay con cũng xin cảm ơn chương trình đã tạo cơ hội và điều kiện cho con để có thể lên gặp người ghép đôi này. Thì con cũng mong muốn là mọi việc sẽ tiến triển tốt đẹp. Cảm xúc của bạn đối phương hiện nay thế nào? Có một chút rung động, một chút cảm xúc gì chưa? Dạ cũng hơi khác về với trí tưởng tượng ạ. Dạ. Ở điều hướng tích cực hay là tiêu cực? Hướng ngược lại ạ. Là sao? Là sao? Không tiêu không tích. Không tích cực mà không tiêu cực.
Dạ đứa nữa. Còn bạn nam? 50-50. Dạ. Bạn có cảm xúc thế nào đối với người đối diện? Thì Mình nói như thật lòng mình. như em nói đầu chương trình rồi anh Linh, em nể phục bạn và cũng có một chút ấn tượng tốt về bạn. Rồi, để tay vào nút bấm. Chúng ta đưa ra quyết định cuối cùng. Bấm hay không là quyền các bạn. Nếu cảm giác hợp nhau, cảm giác chúng ta có thể thay đổi mọi thứ trong cuộc sống bằng cái tình yêu thương của hai bạn, thì chúng ta bấm nút. Còn nếu không, chúng ta nhường nút bấm đó cho người khác. Mà khi bấm, chúng ta không bấm vì bất kỳ điều gì, mà chỉ bấm bằng sự mách bảo của trái tim thôi các bạn nhé. Và khi bấm chúng ta phải có trách nhiệm với điều đó. Quyết định sau 3 tiếng đếm. 1, 2, 3. Hết thời gian. Không ai bấm cả. Vậy là một lần nữa chúng ta lại lỡ duyên, lỡ nợ. Các bạn có Chưa quyền làm điều đó. Dạ. Không hợp với nhau không cần bấm. Và trên sóng truyền hình có hàng triệu người đang theo dõi. Biết đâu có những người nam sẽ bấm cho bạn gái, và biết đâu có nhiều bạn gái sẽ bấm cho bạn... xin lỗi, Sẽ bấm cho bạn nam. biết đâu có nhiều bạn nam sẽ bấm cho bạn gái, và nhiều bạn gái sẽ bấm cho bạn nam. Dạ. Không lo lắng gì cả. Nếu không trở thành đôi, chúng ta có thể trở thành những người bạn tốt với nhau. Có thể đi qua Đắk Nông, trở lại với Bình Phước chơi cũng được ha. Dạ. Chúc hai bạn sẽ sớm tìm một nửa mảnh ghép của mình. Dạ, em cảm ơn. Rồi bây giờ Dạ. mình nhận cảm quà ơn chị của chương Hồng trình Vân. nghe. Dạ. Đây là bộ son môi Eureka của Nhật Bản do thép Vina QA tặng cho bạn. Dạ, nghe. cảm ơn con Vân. Đây nữa, còn nữa nè. Đây là kem chống nắng nè, và bộ kem chống nắng này rất là tốt của nhãn hàng Relaxtil của Ý tặng cho bạn. Dạ, con cảm ơn Hồng Vân và cảm ơn chương trình ạ. Đây còn quà nữa, nhiều quà lắm. Đây là hệ thống tập yoga Fullnet. Nếu các bạn có thời gian đến đây để tập, để bảo vệ sức khỏe của mình. Và đây là món quà tặng từ Toshiba, máy lọc không khí Toshiba. Máy này tốt nè. Gửi tặng các bạn. Hãy giữ lại tất cả những kỷ niệm của người bạn mình, và nhớ một lần chúng ta tham gia bạn muốn hẹn hò. Và biết đâu trong cuộc sống có thể ta gặp lại nhau, và biết đâu điều gì xảy ra nữa. Chúc các bạn may mắn và tất cả mọi điều tốt đẹp nhất. Rồi, mau tìm được một nửa của mình nha. Cảm ơn chương trình. Đây,